Phát Huy xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Mấy hôm nay thì thấy rất nhiều người đề cập đến vấn đề mà cái cái bạn Kho Bất, một YouTuber đến resort Aroma ở tại Phan Thiết để mà nghỉ. Thì vấn đề thì cái resort đó rất là nổi tiếng rồi, mình không bàn ở đây. Nhưng bàn ở đây vấn đề là cái thái độ mà khi quá trình mà làm việc và quy trình làm việc của nhân viên, cũng như giống như mà cách để mà làm sao để mà các anh chị khi mà booking mà không trực tiếp mà thông qua một gián tiếp, đó là để trên một cái trang mà chuyên về làm cái việc đó cho anh chị ha. Thì đứng ở góc độ vừa rồi đó, thì sau vụ việc đó thì mình cũng thấy rất nhiều thông tin nói đó chính là cái bắt đầu Sở Văn hóa Thông tin ở tại Phan Thiết đã vào cuộc. Các anh chị tưởng sự việc nó rất là đơn giản, từ một YouTuber Kho Bắc đi đến nghỉ rồi nhờ gọi là gì, trợ lý của mình đặt cái vụ việc. Mình thấy nó bình thường. Nó bình thường ở đây góc độ đây là không phải về vấn đề là, góc độ ở đây là cái việc mà nhờ một người khác booking cho mình là chuyện bình thường. Nhưng mà từ cái chỗ đó dẫn đến là rất nhiều chuyện xảy ra, chẳng hạn như là bị đổ phòng nè, đổ chất lượng nè. May nhờ phát hiện là nhờ cái anh bảo vệ chung, cái anh mà gì hướng, cái anh mà dịch vụ phòng á, anh thấy cái anh kiểm tra cái check in một lần nữa để đúng hay không thì anh lại phản ánh được. Mà nhờ cái đó mới phát hiện ra là cái việc mà cách mà làm việc của nhân viên kia ở quầy lễ tân. Mình thấy có rất nhiều dấu hiệu cho thấy rằng là thay đổi người liên tục như vậy, thì liệu đó có phải là cách để mà các nhân viên ứng phó với khách hàng hay không? Về nguyên tắc lễ tân không có kiểu mà thay người sành soạch như vậy các anh chị. Lễ tân là khu lễ tân, khu tiếp đấy, còn khu mà làm về quảng bá thì chỉ có khu quảng bá. Còn người mà làm cái việc đó mình thấy là lễ tân với bên check in một chỗ luôn. Mà như vậy thì nó về một cái khách sạn mà lớn như vậy thì nó sai nguyên lý, nó sai nguyên tắc về vấn đề là quản trị khách sạn nhà hàng. Vì lúc trước mình có dạy cái môn về quản trị khách sạn nhà hàng á, thì các cái khâu nó phải liên đới như thế nào, và đây là một cái resort lớn. Thì bây giờ mình không bàn đến vấn đề đó, mình đứng ở trên phương diện là IT. Chào Tuấn TV nha. Mình đang đứng ở trên phương diện là một IT, và một chuyên về cái quản trị web, và những người mà đang đứng với một phương diện là quản trị hệ thống cho một công ty. Thì nếu với cái cách mà hủy booking rồi booking lại của nhân viên yêu cầu Kho Bắc, thì theo các bạn trang booking sẽ làm gì? Mình vừa check in từ trang booking thì booking.com thì mình thấy rằng là hiện tại các cái lịch mà ở trên khách sạn cái gì khách sạn của khách sạn xin lỗi, resort Aroma, thì hiện tại đã không còn bất cứ phòng nào hết các anh chị ha. Không biết đó là lý do gì, nhưng mà mình thấy rằng là không còn bất cứ, không có cái không có phòng đặt tại ở Aroma nữa. Chắc có lẽ là họ đã bán hết, trong tháng 4 này cũng không có. Mình chuyển qua tháng 5 mình thử check thử cũng không có, chỉ tới tháng 9 tháng 10 mà trong cái ngành du lịch á, người ta gọi là tháng ế ẩm nhất của ngành du lịch. Tại vì tháng đó cái đặc thù của tại Việt Nam mình á, dọc duyên hải miền Trung á, và dọc cái gọi là biển duyên hải đó, dọc bờ biển á, các khách sạn mà kinh doanh á, dọc bờ biển là hỏng hết các anh chị, vì mùa đó là mùa mưa bão của Việt Nam, cho nên là đương nhiên là các khách sạn ế ẩm. Thì mình thấy còn chỗ mà còn có 2-3 chỗ gì đó ha. Rồi chào Hello TV luôn nha. Đương nhiên là như vậy, là hiện tại thì chưa thấy phản hồi gì, chẳng hạn như là hủy hợp đồng với Aroma, mình chưa thấy. Vì mình vẫn thấy có booking, vẫn có check in ở tại
tại trang web booking.com. Thì bây giờ mình thấy là vậy, nhưng mà hiện tại bây giờ mình không thể booking vào tháng 4, tháng 5 được. Mình mới check in xong, mình mới kiểm tra xong thì mình thấy chưa check in được. Thì không biết là Booking đã bán hết, báo là bán hết, nhưng mình thấy tất cả các loại phòng cũng có luôn các anh chị ha. Một người cũng có, phòng single cũng có, mà tất cả các loại phòng cũng thấy, nhưng mà họ đã bán hết, hay là họ không nhận đặt tháng nữa. Thế là một cái vấn đề giữa Booking, trang web Booking với lại Aroma. Nhưng theo một cách thông thường thì việc mà nhân viên yêu cầu hủy book, yêu cầu call back, hủy cái check-in ở trên Booking và check-in trực tiếp, đó là gọi là gì? Nhân viên đó vô tình đã làm sai hợp đồng và để cho thấy rằng là anh chị ta đã có một cách gì đó làm không đúng về nghiệp vụ, mà không biết có mang lợi ích hay không. Bởi vì về nguyên tắc thì nếu Booking check-in ở trên trang Booking, ok, là check-in và lấy cái tài khoản đó là check vào, thì đương nhiên trang Booking sẽ nhận hoa hồng. Vậy điều gì khiến người nhân viên đó, mặc dù là bạn call back đó đã tới resort đó, nhưng nhân viên tại sao yêu cầu hủy? Đúng là chỉ cần coi lại cái check-in đó, đúng không? Check-in đó xong rồi, ok, rồi kiểm tra thử có đúng người đăng ký hay không. Đúng người đăng ký rồi thì bây giờ chỉ việc là lấy cái ID đó rồi check-in vô xong, đúng không? Nhưng mà thấy nhân viên đó yêu cầu hủy check-in mà lại làm check-in lại các anh chị, lại làm check-in lại, nhưng mà lại là làm check-in lại rồi rồi lấy giá giống ở trên Booking đó thì cái đó là một quy trình mình thấy nó hơi bất thường. Thì không biết các anh chị nghĩ như thế nào? Dạ đúng rồi, đó là vi phạm hợp đồng luôn các anh chị. Nếu mà theo luật sư tư vấn của mình thì những hợp đồng kinh tế đó như vậy mà bị hủy không vì lý do khách quan thì ok, đó là từ khách hàng. Còn đây là nhân viên của đối tác của mình xúi khách hàng hủy check-in và check-in lại tại quầy, là điều đó là cho thấy rằng là đã vi phạm hợp đồng ha các anh chị. Không biết cái khách hàng đó có hủy hay không. Nếu khách hàng đó đồng ý hủy thì nếu mà có đoạn video vừa rồi đó, Booking vẫn đủ cơ sở để cho thấy rằng là do tính không phải là tính chủ quan của khách hàng, đây là có sự tác động bên ngoài, nó là sự khách quan ha. Thì Booking có thể hủy hợp đồng đó, Booking có thể hủy hợp đồng với cái resort lớn như thế này, và đương nhiên có thể là truy vấn lại các cái hợp đồng lúc trước mà khách hàng hủy đó. Khách hàng hủy thì sẽ đặt những câu hỏi là lý do vì sao bị hủy nhiều ở tại Aroma. Rồi chắc chắn thì đương nhiên sự đánh giá có những cái trang lớn đánh giá thì uy tín của Booking sẽ đưa ra vấn đề đó, và đương nhiên cái đánh giá của khách sạn nó xuống thấp thì chết, thì đương nhiên kinh doanh của bạn sẽ bị đi xuống. Sự vô tình đó, sự khôn lỗi đó hay sao mà khiến thay đổi. Nếu mà một trang lớn như Booking mà đã có những đánh giá gọi là không tốt về một cái vị trí đó thì đương nhiên sẽ có rất nhiều hậu quả rất lớn các anh chị. Tại vì mình nói thật các anh chị là đối với những người mà họ không quan tâm tới vấn đề giá cả, với lại họ đi nghỉ nhiều rồi, thì cái việc mà họ quan tâm, họ đã đi như kiểu như Khâu Bách có nói đó, là anh ta đi chạy 200 cây số gì đó, đi xe chạy 200 cây số xuống cho nên là rất là mệt, giờ tiền thì không quan tâm, giờ cần có chỗ nghỉ ngơi, thì cái việc mà muốn làm nhanh một cái thủ tục đó thì đương nhiên là đương nhiên các anh chị, nó bình thường.
Nhưng mà cái việc mà được gọi là gì, tư vấn từ nhân viên của đối tác của Booking nói rằng hủy đi là điều đó không đúng ha các anh chị. Lưu ý nha. Dạ, tại vì cách hành xử này là một trong những cái vô tình thôi, thực sự nó không có mang lại lợi ích bao nhiêu hết. Không mang lại lợi ích nhiều, bởi vì hoa hồng đó theo mình tính là thật sự nếu mà tính cho cùng thì cái phí hoa hồng đó đã được tính vào cái chi phí của khách hàng rồi, và đương nhiên khách hàng đó là trả hoa hồng. Và đương nhiên cái tiền mà các anh chị tính không có khách sạn nào mà nói là thôi đỡ tôi chịu cái phần hoa hồng đó thôi. Nhà hàng bất cứ resort nào kinh doanh về du lịch không ai nói rằng là chỉ có tôi dừng lại thôi, tôi không cần, tôi để tôi trả cái phí hoa hồng đó cho Booking, còn khách thì cứ trả dịch vụ phòng đi, tiền dịch vụ của các anh chị tại chỗ ở đi. Không có khách sạn nào làm cái điều đó về kinh doanh, nó gọi là sai về cái kinh doanh. Cho nên đơn giản là tiền hoa hồng đó khách hủy thì đương nhiên là Booking đó cũng không được nhận tính tiền. Và đương nhiên không có cái khách sạn nào mà khi đăng ký trên cái trang Booking đó, hay là cái nhà nghỉ hay là bất cứ resort nào đăng ký trên trang Booking đó lại quên cái phần tính tiền hoa hồng vô trong cho khách hàng, đúng không anh chị? Vậy không có lý do gì mà tôi không hiểu lý do vì sao mà nhân viên lại yêu cầu callback là hủy check-in đó đi anh, rồi đăng ký trực tiếp lại được. Đây là một cái thủ thuật rất là mẹo, thủ thuật mẹo mà mình thấy tưởng rằng là có lợi, nhưng mà thực sự đó là một tay là đủ bằng chứng để cho thấy rằng là Booking sẽ có thể hủy. Còn bây giờ mình chưa thấy về trang Booking thì mình chưa thấy dạ. Về trang Booking mình làm chưa thấy các anh chị, thực sự mình chưa thấy cái video, bất cứ cái video nào hoặc là cái thông tin nào từ Booking cho thấy rằng là không liên kết với Aroma Resort and Spa ở tại Phan Thiết nữa. Mà mình thấy rằng là hiện tại mình không đặt phòng được trên trang Booking ở tại cái resort này tháng 4, tháng 5 luôn các anh chị thì mình chỉ thông báo với các anh chị để cho các anh chị thấy rằng là từ cái vụ việc đó cho thấy rằng là nếu mà được nhận nếu các anh chị lưu ý nha, là vậy về cái kỹ thuật mà đi du lịch thì các anh chị nên lưu ý là những anh chị mà đi du lịch thường xuyên rồi, hay là những anh chị mà dạng thương gia rồi, thì cái việc không quan tâm về vấn đề phí hay là không quan tâm ai đặt làm gì hết thì lưu ý rằng là hãy đặt đúng cái tên người ở. Còn người đặt thì không quan tâm, tài khoản thì không quan tâm các anh chị. Hãy đặt đúng cái tên người ở để tránh cái phiền phức mà khi mà nhân viên yêu cầu các anh chị ha. Rồi cái thứ nhất. Cái thứ hai là bây giờ mình không biết cái sự tình nó như thế nào, mình đừng vội đánh giá bất cứ chuyện gì, nhưng theo quy trình mình cứ dựa theo quy trình về quản trị khách sạn nhà hàng các chị ha. Cái bộ môn đó mình có dạy trong cái thời gian mà mình gọi là dạy tin học ứng dụng, gọi là tin học ứng dụng quản trị khách sạn nhà hàng, thì nó có những cái quy trình cơ bản, các bước cơ bản cần phải có ha các anh chị. Thì việc mà những khách sạn, nhà hàng hay là nhà nghỉ cấp cao rồi resort các anh chị, từ 4-5 sao trở lên, họ làm cái nghiệp vụ đó cực kỳ chuyên nghiệp. Mà như hồi nãy giờ các anh chị thấy, nếu các anh chị quan sát cái video của Callback về cái resort Aroma tại Phan Thiết, thì đương nhiên cái quy trình đó nó hình như là mất hẳn đi các anh chị. Người ta cần khách nhưng mình thấy ở đây không cần khách. Nhân viên trông có vẻ là kỵ với camera hay sao đó. Và cái việc mà dám tịch thu hay là hăm he gì đó thì đã càng đại kỵ trong cái việc mà một nhân viên ứng xử đối với khách hàng các anh chị. Mình có thể yêu cầu hành xử hay gì đó thì mình có thể, nhân viên có thể có quyền không nói ha các anh chị,
không trả lời bất cứ thông tin mà cảm thấy rằng bất lợi cho gì, bất lợi cho cái chỗ mình làm việc, cái khách sạn, nhà hàng gì đó, hay là cái chỗ nghỉ nào đó, hoặc nhân viên nói cái này không thuộc quyền thẩm quyền của tôi, anh hãy đợi để tôi mời một quản lý cấp cao hơn nữa để mà làm việc ha. Trong quá trình, tại hiện tại ở đó không thấy ghi là cấm quay camera, cho nên mà mình làm như vậy là điều lại càng sai nữa, rồi gọi bảo vệ vô rồi làm lung tung hết. Điều đó là sai quy trình về bên bộ phận quản lý và bên bộ phận tiếp tân các anh chị. Rồi ạ. Thì các anh chị thấy rồi đó, những gì mà Phát Huy muốn chia sẻ đến các anh chị đó là phải nói rằng là ở đây chúng ta chỉ có một cái tiểu xảo nhỏ thôi, hay là một cái hành động nhỏ của nhân viên mà Phát Huy thấy rằng nó ảnh hưởng rất lớn đến cái khách sạn, cái nhà hàng ở đó Aroma. Khách sạn đó thực sự phải nói rằng là cái resort đó mà nếu mà để ra trường hợp này nữa thì quá tệ ha. Quy trình quản lý cho một cái resort 4 sao kiểu đó thì phải chạy thôi các anh chị. Nhưng mà hiện tại không biết gì lý do vì sao mình thấy nè, ở trên trang booking.com vẫn thấy là đánh giá 4 sao và có cái gì, có cái dấu xác thực là cái dấu cái ngón cái giơ tay lên. Không biết là đã như thế nào, nhưng mà mình thấy rằng là ở từ trước cái cách đó làm mình thấy đánh giá được như vậy ở trên những cái trang giới thiệu rất lớn, mà chỉ vì một cái hình ảnh như vậy mà bây giờ mình thấy bây giờ đã bắt đầu có vấn đề rồi các anh chị. Sở Giao thông Sở Thông tin Văn hóa Du lịch đã vào cuộc. Cái chuyện đó thực sự là bây giờ lại đã vào cuộc đó, là có nghĩa là ảnh hưởng từ một cái cách mà tiểu xảo, dùng cái từ tiểu xảo thì nó hơi ái quá, thì nghĩa là cái cách mà nhân viên làm sai quy trình dẫn đến là một chút xíu thôi, cái đó nó cực kỳ nhỏ, nhưng mà nó dẫn đến rầm rộ, người ta đã mất khách hàng là cái trước tiên mình dám chắc luôn đó. Bây giờ mà ai nói bây giờ có tiền vô ở đó thì ai mình dám chắc luôn. Rồi tới bắt đầu ảnh hưởng đến vấn đề là cả cái hệ thống du lịch. Vì nếu mà Sở Văn hóa không vào các anh chị, Sở Văn hóa Thông tin không vào xác thực đúng như vậy hay không, có như vậy hay không, nhưng mà nếu không có thì làm sao mà lại trả cái tiền đó được các anh chị. Có như vậy không mà ấy thì đương nhiên bắt đầu sẽ ảnh hưởng đến ngành du lịch của Phan Thiết các anh chị. Vì đơn giản bắt đầu chuẩn bị vô mùa nè, đây là mùa du lịch cực kỳ trọng điểm, vì mùa này cho tới tháng 7 tháng 8 là ngành du lịch hoạt động nhất là ở vùng biển, là mùa nắng. Ở Việt Nam hiện nay là mùa nắng nha các anh chị ha, cho nên cái mùa này là mùa trọng điểm cực kỳ ngành du lịch về biển, nhất là những cái vùng duyên hải, là đây là mùa thu hoạch rất lớn. Nhưng nếu đã xảy ra sự cố như vậy thì đương nhiên khách không đến bất cứ ở vùng nào, ở trong bất cứ cái vị trí nào của cái tỉnh nào đó mà vùng duyên hải, thì đương nhiên họ mất thu nhập. Khách đến họ dùng dịch vụ thì khách đóng thuế, khách sạn đã đóng thuế, nhà hàng đã đóng thuế cho cái tỉnh đó, cho khu vực đó, cho thành phố đó, thì đương nhiên cái thuế đó nó được tăng lên, đúng không các anh chị đó. Còn nếu mà khách không đến thì đương nhiên ẩm thì đâu có, thì tiền thuế đóng đâu. Còn ngay cả dịch vụ ăn uống này nó cũng được nhân lên, người dân được phát triển. Nếu mà ngành du lịch làm tốt thì đương nhiên ở chỗ đó sẽ phát triển các anh chị ha. Rồi đất đai giá cả đồ nó cũng lên dù luôn, nó ghê gớm lắm. Nhưng mà chỉ cần một số hình ảnh mà ảnh hưởng đến thì đương nhiên nó sẽ kéo đi tất cả. Mà đương nhiên du lịch mà bị có vấn đề, buộc Sở Văn hóa Thông tin Du lịch phải nhảy vào để check đứt cái thông tin này, cắt đứt cái vấn đề này không để một cái vấn đề mà nó rất là nhỏ mà ảnh hưởng đến toàn bộ. Bây giờ nói đi Phan Thiết người ta rất sợ, chẳng hạn không tới đó được. Người ta biết bây giờ một hệ thống rồi, giờ sao đây? Đến đâu cũng có những cái vậy. Nhưng mà rất là may bởi vì mình thấy thêm sau đó có một cái khách sạn mà không Bắc đi đến là được đãi ngộ rất tốt, là mình cái may quá, may ở Phan Thiết. Đó chỉ là con sâu thôi
hay là đó một cái bộ phận kém kém về cái phần mà nhân viên tiếp tân thôi. Chứ còn nếu mà may mà cô bắt đi lần thứ hai mà cũng có như vậy thì chắc không biết thì cái video đó nó ảnh hưởng đến ngành du lịch Phan Thiết lớn cỡ nào đó các anh chị. Rồi em chào Lê Lương nha. Rồi việc mà thất thu là một chuyện nhưng mà làm ảnh hưởng đến cái hệ thống du lịch luôn các anh chị, hệ thống du lịch của Phan Thiết. Vì một cái người mà phải nói như Kho Bắc á, thì không phải là ở đâu ở trong xó chu ra ha các anh chị, anh ta cũng có những cái ở Bắc Rau khá tốt ha, cũng là có dạng vương giả có dư tiền ha, cho nên mà việc mà và kênh của anh ta hiện tại cả triệu người xem các anh chị, triệu người theo dõi ha. Vì vậy cho nên một cái vấn đề mà xảy ra thì ảnh hưởng nó rất lớn, đó là vấn đề. Vì vậy mình thấy bên làm về truyền thông ở những đây là một cái vấn đề điểm yếu nhất, điểm yếu của bên truyền thông là cái người mà làm truyền thông á, ở tại cái mảng mà làm du lịch khách sạn nhà hàng. Và hiện tại mình thấy chắc chắn rằng là mình có đi dạy cho nên mình biết, và các sinh viên thực tập á, đến á, có một điểm yếu cực kỳ lớn cho hệ thống, đó là không có bộ phận truyền thông. Không có bộ phận truyền thông trong các hệ thống du lịch khách sạn, nghỉ dưỡng, nhà hàng. Mình thấy họ chỉ đăng ký có giỏi lắm á, những cái chỗ mà giỏi á, những cái chỗ mà họ chuyên về làm về đỡ PR thì là họ chỉ mạnh về quảng cáo thôi, mạnh về quảng cáo, họ bỏ tiền ra, họ bung tiền ra, họ làm quảng cáo, chứ không có cái bộ phận kiểm soát truyền thông các anh chị ha. Cái bộ phận kiểm soát truyền thông nó quan trọng lắm đó, bởi vì nếu các anh chị đưa thông tin nó hay và nó chuẩn, hoặc là họ là những người mà quản lý được cái truyền thông của khách sạn nhà hàng, thì theo mình cái việc mà xử lý như thế này nó rất là nhanh các anh chị, nó nhẹ nữa các anh chị, chứ không phải nó kéo dài ra. Mình thấy là 4-5 ngày này rồi mà vẫn chưa ấy, mà vẫn chưa có cái biện pháp để cắt ha các anh chị, chưa thấy có biện pháp để cắt. Và cái việc mà chỉ cho lời xin lỗi thông qua cái bên một cái fanpage như vậy thì rõ ràng bộ phận truyền thông này kém ha. Ban quản lý truyền thông này chưa làm việc đúng với một cái khách sạn, một cái chỗ nghỉ ngơi resort 4 sao. Làm như vậy họ biết, họ lại cứ sợ là chết, cứ sợ là để đủ thứ các anh chị. Rồi mình chỉ bàn ở chỗ là bây giờ hệ thống truyền thông mình chưa thấy là có bất cứ thông tin nào mình kiểm chứng ở tại Booking, mình kiểm chứng ở tại Booking.com với cái resort Aroma ở Phan Thiết. Mình chưa thấy có cái thông tin gì hết, vẫn chưa thấy là họ vẫn chưa thấy họ ứng phó với những cái thông tin mà vừa rồi từ nhân viên, từ cái video của Kho Bắc cung cấp là nhân viên đó yêu cầu hủy ở trên Booking và Booking lại. Vì mình như vậy, mà để như nếu vậy thì điều gì sẽ xảy ra, họ sẽ bảo vệ khách hàng hay không? Nếu Kho Bắc phản ứng gọi là report lại ở trên trang Booking là như vậy thì họ sẽ làm gì để bảo vệ khách hàng của họ? Chứ họ giới thiệu đến mà như vậy bị phiền toái như vậy thì làm sao mà người ta sẽ đến xem Booking nữa, ở trang Booking nữa? Vì cái trang này nó giới thiệu gì mà mang toàn phiền toái không thôi. Thì mình nghĩ chắc chắn sắp tới sẽ có những cái thông tin mà sẽ có những cái thông tin phù hợp từ Booking gửi đến Aroma, mình sẽ nghĩ là họ có. Nhưng mà hiện tại giờ mình kiểm tra thì chưa thấy gì hết, vẫn có thể Booking ở trên Booking Aroma ở trên, mình có thể book phòng của khách sạn Aroma ở Phan Thiết resort đó ở trên Booking ha, trong những tháng cách đây 5 tháng được ha các anh chị. Còn hiện tại thì mình chưa book phòng được ở Aroma ở đó trên Booking ha các anh chị. Rồi đó là những thông tin mình cung cấp cho các anh chị biết, là rõ ràng là Booking chưa có cái phản ứng gì hết với những thông tin mà từ Kho Bắc đã bị đối xử như thế nào tại cái Aroma
mà cái đó là từ cái trang Booking họ giới thiệu tới, họ check in đến đó ha các anh chị. Rồi Phát Huy sẽ cố gắng có những cái thông tin mới để cho thấy rằng là mình phải cắt cái cơn này các anh chị, cắt cái vấn đề này để làm sao để đảm bảo cái ngành du lịch ở tại Việt Nam được tốt. Con sâu thì phải cho nó ra khỏi, chứ không thôi nó ròn nồi canh đó các anh chị ha. Thì Phát Huy sẽ theo dõi các thông tin mà liên quan đến trường hợp mà nếu có vấn đề xảy ra sau khi mà Cục Văn hóa Thể thao Du lịch ở Phan Thiết làm việc với Aroma, rồi những cái trang đăng ký mạng thì họ sẽ phản ứng như thế nào. Thì nếu có nghe thông tin mình sẽ cung cấp cho các anh chị liền để các anh chị kịp thời theo dõi, và các anh chị cũng có kinh nghiệm qua những cái đó, có kinh nghiệm là có nên check in ở những trang như vậy hay không. Nhưng mà thật sự trang Booking nó quá mạnh và quá uy tín của các anh chị, nhưng để coi họ thử họ sẽ phản ứng như thế nào các anh chị sau vụ này. Rồi, cảm ơn các anh chị đã theo dõi cái video livestream của Phát Huy. Hẹn các anh chị trong những video livestream chia sẻ tiếp theo cũng về chủ đề xung quanh của Phát Huy. Những gì mà Phát Huy cảm thấy nó hợp lý, nó cần có được tiếng nói của công chúng, thì Phát Huy sẽ chia sẻ đến các anh chị trên kênh Huy Sài Gòn này. Hẹn gặp lại các anh chị trong video chia sẻ tiếp theo nhé. Xin chào.